Xin chào mọi người, mình là Lanh và như thường lệ đây là bản tin Lab News. Cuối cùng chúng ta cũng được chứng kiến sự ra mắt bùng nổ của iPhone 15. Họ đã cuối cùng tiết lộ những mẫu iPhone mới nhất và tốt nhất của họ. Và một lần nữa, như mỗi năm, Samsung cũng không hề để yên cho Apple. Họ đã phản ứng theo cách riêng nhất có thể của mình về sự kiện này. Đầu tiên, Samsung đã phản ứng trước sự thay đổi lớn nhất của Apple trên toàn bộ dòng iPhone, đó là cổng USB-C. Họ đã đăng một tweet rằng ít nhất chúng ta có thể thấy một sự thay đổi thần kỳ. Điều này thực sự là một khoảnh khắc thần kỳ khi thấy cổng USB-C trên iPhone 15 và dĩ nhiên là nhờ vào áp lực từ Liên minh châu Âu. Samsung cũng chế giễu sự kiện ra mắt iPhone bằng một cách nói rằng cái này thực sự có thể cần thêm một điều gì đó. Một lần nữa nhấn mạnh rằng Samsung không chỉ sản xuất điện thoại thông thường như Apple, Samsung vẫn đang chờ Apple sản xuất một chiếc điện thoại gập và bước ra khỏi vùng an toàn của họ. Cuối cùng, họ đã chế giễu Apple bằng cách tạo ra bánh xe đổi mới và chú thích rằng đổi mới luôn là những điều chúng tôi làm và hashtag John the Flip Side. Một lần nữa thể hiện sự tự hào về việc Samsung cung cấp các sản phẩm gập mà Apple chưa thể làm được. Những lời phê bình này từ Samsung có đúng đôi phần nhưng không hoàn toàn vì Apple đã thực hiện một số điều thực sự ấn tượng. Chúng ta sẽ nói về điều này ngay sau đây. Điều quan trọng nhất phải kể đến là vật liệu titanium giúp cho chiếc điện thoại nhẹ hơn 10%, chính xác là 20g, đến mức mà iPhone 15 Pro Max thậm chí cảm thấy nhẹ hơn so với iPhone 14 Pro vào năm ngoái khi cầm trên tay. Điều này thực sự là một thay đổi lớn nếu bạn nghĩ về việc sử dụng điện thoại hàng ngày trong cuộc sống thực. Trong khi Samsung cung cấp S Pen thì Apple có một nút Action trên điện thoại, không chỉ là nút tắt tiếng mà bạn có thể tùy chỉnh lên đến 10 chức năng và nó cũng hoạt động với ứng dụng Shortcut của Apple. Nó sẽ giúp mở ra thêm nhiều tính năng khác nữa. Và có lẽ điểm yêu thích của mình cũng là điểm đáng chú ý nhất, chính là con chip A17 Pro. Đó như là một sự phản hồi nho nhỏ của Apple dành cho Samsung. Các ông có Snap 8 Gen 2 for Galaxy, chúng tôi có A17 Pro. Con chip này mang lại trải nghiệm chơi game console lần đầu tiên trên điện thoại thông minh. Chúng ta sẽ thấy trò chơi console như là Resident Evil 4, Resident Evil Village, thậm chí là cả Assassin's Creed mới nhất đều xuất hiện trên iPhone mà không cần phải cài đặt thêm. Điều đó thật không thể tin được, bởi mình chưa bao giờ nghĩ rằng chúng ta có thể chơi các trò chơi console mới nhất trên điện thoại thông minh. Còn đối với camera, đặc biệt là cảm biến chính 48 megapixel trên tất cả các mẫu iPhone 15, những chiếc điện thoại này mặc định chụp ảnh 24 megapixel thay vì 12 megapixel như trước đây. Vì vậy, chúng ta sẽ thấy độ phân giải cao mà không cần phải hy sinh HDR hoặc xử lý hình ảnh. Còn về zoom kính tiềm vọng mới, nó chỉ có ở iPhone 15 Pro Max. Điều này thực sự làm thất vọng vì họ đã mất rất nhiều thời gian để thực hiện một zoom tiềm vọng mà lại chỉ có 5x. Tôi nghĩ rằng Samsung vẫn đang dẫn đầu trong cuộc chơi zoom. Một điểm kỳ lạ là Apple không đề cập đến bất kỳ cải thiện nào về pin cho iPhone 15 Pro và 15 Pro Max trên trang web của họ. Mặc dù có chip 3 nanomet mới và có pin lớn hơn bên trong, hy vọng mọi thứ rõ ràng hơn khi chúng ta thấy điện thoại ra mắt công chúng. Cuối cùng nói về dòng iPhone 15 thường, Apple lại một lần nữa mắc sai lầm lớn nhất trong năm với màn hình 60Hz trên iPhone 15 và 15 Plus. Mình vẫn không hiểu tại sao đến năm 2023 rồi, với một chiếc điện thoại hơn 20 triệu đồng mà lại chỉ được trang bị 60Hz. Và nếu bạn có thể bỏ qua màn hình 60Hz thì những chiếc iPhone này thực sự không tồi. Chúng ta có màn hình sáng 2000 nit cũng như cảm biến chính 48 megapixel giống như iPhone 15 Pro Max cao cấp nhất của Apple. Trong khi đó, Samsung sẽ không bao giờ làm điều này. Họ sẽ không bao giờ đưa cảm biến máy ảnh 200 megapixel lên trên tất cả các mẫu S23 của họ. Vì vậy, dù gì họ cũng đã làm đúng một điều. Nếu bạn chỉ muốn hiệu suất máy ảnh của cảm biến chính tốt từ Apple, bạn sẽ chỉ cần bỏ ra hơn 20 triệu và mua iPhone 15. Với cảm biến 48 megapixel mới, bạn sẽ có zoom 2x, độ phân giải cao và đã được đánh giá là cao nhất trên iPhone 14 Pro. Ngoài ra, ống kính siêu rộng mới có một lớp kính mới nên nó sẽ mang lại hình ảnh sắc nét hơn so với trước. Nếu tốc độ làm mới không quan trọng đối với bạn thì iPhone 15 và 15 Plus thực sự không phải là một lựa chọn tồi. Apple cũng đưa thiết kế Dynamic Island vào tất cả các dòng iPhone. Vậy là chúng ta sẽ chia tay thiết kế tai thỏ cũ kỹ. Tuy nhiên, thiết kế viền mỏng dần vẫn chỉ có trên iPhone 15 Pro và 15 Pro Max. Cuối cùng dưới đây là bảng giá tham khảo cho tất cả các mẫu iPhone mà mình tham khảo được ở bên Clickbuy, đại lý ủy quyền chính hãng của Apple. Chúng ta sẽ thấy giá khởi điểm của iPhone 15 Pro không có sự thay đổi vì nó không có zoom tele 5x, vậy nên sự tăng giá duy nhất là ở iPhone 15 Pro Max. Nhưng hãy lưu ý rằng là do giờ chúng ta không có phiên bản 128GB để so sánh nữa, nên thật ra giá nó vẫn y hệt như là bản iPhone 14 Pro Max 256GB vào năm ngoái. Và đó là tóm tắt đầy đủ của sự kiện Apple. Hãy cho mình biết ý kiến của các bạn trong phần bình luận bên dưới nhé. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Đừng quên hãy like và subscribe kênh để cập nhật thêm những thông tin công nghệ mới nhất nhé. Bye!